Tin tặc gia tăng tấn công hệ thống mạng trọng yếu của Việt Nam. Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao. Bộ Công an nhận định hacker đang tiếp tục tấn công vào các cơ quan trọng yếu. Hiệp hội An ninh mạng quốc gia cho biết việc sử dụng công nghệ cao trong điều hành, sản xuất, kinh doanh đã mang lại nhiều giá trị, nhưng cũng trở thành mục tiêu hàng đầu cho các nhóm tin tặc quốc tế và trong nước. Tính chất và quy mô tấn công đang ngày càng lớn, nhắm vào các cơ quan, doanh nghiệp và quan trọng như điện lực, ngân hàng, chứng khoán hay trung gian thanh toán viễn thông, dầu khí và y tế. Trong khi đó thì theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05, phương thức của các nhóm tội phạm đã trở nên tinh vi và kịch bản tấn công có nhiều điểm tương đồng. Các vụ hack có thể gây gián đoạn toàn bộ hoạt động, giao dịch và khó thu hồi được dữ liệu nhạy cảm đã rơi vào tay tin tặc. Đây là những dữ liệu quan trọng, mang tính chất quyết định trong hoạt động của tổ chức. Cục A05 cảnh báo thời gian tới, các nhóm tin tặc sẽ tiếp tục tấn công bằng mã độc tống tiền, nhắm vào cơ quan, tổ chức kinh tế, tài chính, năng lượng. Các vụ hack sẽ diễn biến phức tạp, đồng thời không loại trừ khả năng mã độc sẽ được cài cắm sâu vào các hệ thống thông tin từ lâu. Vietnam National Cyber Security Association suggests the application of technology in operation, production and business has found many value, but has also become a top target of international and domestic hacker group. The nature and scale of attack are increasingly targeting important agencies and business such as electricity, bank security, payment, intermedia, telecommunication, oil and gas. Hiệp hội nhận định một trong những điểm yếu của phần lớn hệ thống thông tin là nhận thức về vai trò tầm quan trọng của việc bảo đảm an toàn an ninh mạng còn hạn chế. Năng lực đối phó và khả năng xử lý khắc phục sự cố còn thấp. Nhiều hệ thống công nghệ thông tin quan trọng hiện không được đầu tư đồng bộ, không được giám sát, kiểm tra định kỳ, tồn tại điểm yếu kỹ thuật, lỗ hổng bảo mật. Theo đó, Hiệp hội khuyến khích tổ chức, doanh nghiệp lập tức rà soát và đánh giá lại hệ thống, kịp thời thông báo với cơ quan chức năng như Cục A05, Bộ Công an, Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông khi gặp sự cố. Các tổ chức cũng được kêu gọi không trả tiền chuộc cho các tin tặc tránh tạo tiền lệ xấu. Và trước đó thì công ty chứng khoán VN Direct bị một tổ chức quốc tế tấn công mã hóa dữ liệu. Phải ngừng hoạt động nhiều ngày. Đến ngày 2 tháng 4, Tổng công ty dầu Việt Nam BV Oil thông báo bị mã hóa dữ liệu khiến hệ thống công nghệ thông tin bị ngưng trệ.